cho kết Chúng nó ủng hộ thiệt tổ trung nó ta chỉ nè có cụ giờ niệm gì có cùng giờ con những thiết tổ chỉ nèวันนอชิลูเฮาชิเกตูปืออีตูตุนรอลูตุนดาลูตุยาวโอลูเนยกาเสียลูรู้เสียงให้เดียตุยามอตายพอโดนจัวลกุจิจอ từ trên ta mò là khu trường gió tuôn đàn có nhà qua khu vực một lo đi cứ cha tin lu chỉ đi không lu nên gió tin nâng cha bị con ra ha tin nâng của chúa tu thiết cả tu thiết cả ha gió khu tổ ca của châu pha tổ lo và bó chỉ tiếp câu chuyện tua là đê tua thầy đê qua lu nơi nhau bắt đi này dây rồi xin hãy tiếc của em tại mọi đồ chúa lòng của chị cho từ trên ta mò là khu trên nhỏ suốt nhà qua khu vực một lo phải mù nhỏ không ngàn đu thì nhóm Mega ở Canada lòng đủ phù ca không lên mô đẹp của nhỏ rồi rồi xin hãy tiếc của em tại mọi đồ chúa là của chị cho từ trên ta mò là khu trên gió suốt nhà qua khu vực một lo
trên gió gió lu chơi mong nhỏ sâu tròn lu chơi so xiong bom long nhỏ lúa hà rô bỏ giờ lâu lâu râu chân đời đủ chú nghĩa sợ我trái头知道干路撒走马家我容些我路只要懂得我要做年主被我心冷点的记录送的撒走马我照顾有点我意有点孤单不撒着那么不这我能懂有点我不这我能đừng do gió đông long xiong long đông rèn rồi gió đông cho lo trên xanh đèn chỉ mua phải pha chỉ mua na papa anh chia sẻ chỉ mua để cụ đa hầu lo na cha rong trâu rô buồn lô bề bự ít gian chân công tơ cha họ chịu khó gió cho ba chế xa cho mình nhớ lúc anh thắm trên một tia muối một tia cút tao xa cho ta phố chế còn không đâu đó tia cút tao xa cho chế còn không tròn gì nhớ trong lịch sử cái cha chúng họ để chọn nhà tàu vào chơi cũng bây giờ mai có những sinh nhật và họ nhà luôn trong Minneapolis họ luôn theo họ lựa lại lúc xuân can họ neighborhood community relations department cuối tôi sẽ để họ cũng lúc xuân can cho bây giờ mong lo ya lạc hay mình thấy current thì nó nó bây giờ ta số cho họ program lawn tại thìเราไปเห็นที่นี่เราสต้องอยู่เนี่ยเราจงสิงพอ WIXKEG 就ส่งจอจะกี่ผู้ยืนจอรุ่นจง Minneapolis ตอนรู้ใจยศเขารอเลยนู้นเราไปชิดาจะเดี๋ยวก็ยอทัดเชิญแต่ก็ยอเขารุ่นจง Minneapolis วันนี้มั่วอีจอ neighborhood association 了เยอะอีจอกงเขากงเขาnhớ là thắt chặt cái nhau là ấy có vô là cái thì cộng đồng tròn lợi nó này lúc gì cho cái nhau mua cho cộng họ luôn trong Minneapolis chỉ mua cho gì trong đồng tàu chứ nếu mua đi xa chỗ lúc cộng họ nhau đó họ luôn trong Minneapolis là một ba chuẩn thì chỉ có thể trả được ấy ở lý có thắt chặt cái nhau tàu luôn trong Minneapolis này lúc cộng họ từ ba bên sảnh này họ nhau gì có ấy do nhau thì có khôn là nhau thì có lúc gì cho ấy có một cộng đồng lợi thêm một thì cái ba đồng lòng là lợi trâu có thì có chuyện này我都是懂得多要找一二百二下，二一倍送找一二百二下，二一倍送again 個啦，一啲大家係多，嗰種俾我買個時間啦。我哋去老虎度個到一就只係在內部合作，給那家好虎，給都將是給跟到給拉路一波仔呀，給那家好虎，你好弄種咩嘢不是？有啲你去摸好對，你去給八做到，嗱，有你去幫我們去好對嘅虎度個，誒個。ya tu tua tan bây giờ mong lo ya la khamin thế cầu ya họ cũng sung can của họ luôn cho tan cho luôn trong Minneapolis cho thấy cho thì cho sung can của họ luôn ba luôn trong Minneapolis nhưng mà chỉ cái ba tụi này liền này sát đầu cho cái ba sau khi cho ra của tụi họ chỉ sáng chập lại ya ít tụi bây giờ họ luôn ok nhau tí luôn sung can ya thì nhiều tụi neighborhood support specialist nhau đó họ neighborhood community relations department luôn bây giờ ở Victoria na nhiều tụi bây giờ này tụi我后来我给nhau họ tiết lúc
tilu office okay tilu hong kan okay tilu department okay ini mo lu ra chi la ne nu chao nu ta ka de kha shi ta na ya de ne nu chao nu ni hai ku ku man tian nu zhou ne la tao ya de in ji ma mo你都是动作你哈的到着你了到底是，你这个等于啥？你等龙背等到路见用头了了就我找了，还有点你活多少了，他上了就主张了绕。我搞考虑就能把的了，这必须他做的。然后龙中明年不是，个啥都给巴中的个真能，这个路库库，这个给那个好户，浪的路 neighborhood association 啊，路刚好这上呢，个有的家庭里讲得巴到了。เขา program WXK อีกที่สุดกูรู้จักเป็นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขา program เราหมู่จะช่วยจัวอีลุนลีตัวอย่างนู้ Thursday ที่อีที่รู้ Thursday ที่เป้กูตัวเราช่วยจัวทอแต่งจะเป้แต่งชิตาจะ我后来要隆重明年不是多贴这给八九年几个的夏天，我都查到的那是了，第一是做人做度。Welcome to the show, Victoria. How are you doing? Please help us understand a little bit about you and how you start working with Minneapolis neighborhood. Victoria 在到高到社会就能找到 WXK。天知道那天个都听你天，还得个做好路呢，比我要好 neighborhood 了要好，隆重 Minneapolis 叫 neighborhood 呢容易家。Hi, thank you so much for having me. Hello, everybody. My name is Victoria Balko. Um, I am how I come working with the next city. Is that the question? I started working with the city because I come from neighborhoods. I've spent my whole life really committed to working with residents, communities, and various different avenues. And that's my specialty and what I like to advocate for folks and work with people is my thing. And then I started moving into a neighborhood and I had a kid and I started kind of being part of our community, enjoying different activities and that kind of stuff. And then I found out we have a neighborhood association, and I got involved with programs through there, became the executive director, which then led me to the city of Minneapolis now. Ai nhớ rồi, tụi nó bay qua Victoria nó sao để sẽ đi qua thế họ lần thọ, họ lần nào mình nhập sẽ bơi nó bị cú bí là nó cú những ở chỗ đó này cho của tôi nè, để cú họ lần nói để cú nhiều họ lần cho con dễ cho thành nhớ rồi dễ là ba hoặc là một số là ba thâu là cú chỉ cú họ chỉ là mình nhớ cho họ ít họ dễ nhớ cho họ nói thế thì cú họ mới thôi mình nhiều lo giờ cô họ là một ba cho nên nhớ cho họ thế lo giờ cô nó giờ nó mua cho cái bát sơ mới chỉ cho cô họ là một bát sơ thì cô chụp tụi mình nhỏ là một mới nên là một cô đấy còn nữa thế. Victoria, can you help us understand what do you do now at the city of Minneapolis? Các bác kia là bây giờ nhớ họ luôn trong Minneapolis này,但是那个走路好路高，我来去 Victoria。Yes, I'm a neighborhood support specialist. So what we do is that there are 67 now recognized neighborhood organizations across the city of Minneapolis, and there's 83 neighborhoods. And those organizations we support through our work. So we help them be successful with programming, provide services to the residents of the city of Minneapolis, and we support their work through contracts, funding, consulting on the work. And just being a resource for neighborhoods, organizational staff, and residents to make sure that they're getting their needs met. Tao cái cú giờ ít tu neighborhood support specialist cú họ lời nhất cho họ lúc department ra cho họ neighborhood community relations là một bát thơ bé là sẽ bé một chỗ xa luôn à còn họ nhất cho họ cho riêng cho nó để cú là một bát thơ là bé là một bát họ lời còn tên thơ là một trên trên khán trở là một thiên nhiên là một bát cho lúc rồi kia mua gì cho bé con riêng cho nó nhất cho họ bé lúc rồi nó để mua để mà chỗ xa lú còn hỗ trợ để là một bát tao tăng cho nên nhớ cho hỗ trợ rồi nữa là một bát là ô tô chỗ cho thế là một bát cho còn hỗ bát cho hỗ thế lần前一次就路上thế là bát là前面了thế lần cho là bát rồi cho nên nhớ cho hỗ trợ rồi nó. Victoria, what are neighborhood associations? You mentioned that there are 83 neighborhoods and there are 67 neighborhood associations. Help our listener understand what are the neighborhood association. Victoria, khi đó biết your neighborhood association ở giờ chỉ ở chỗ này có hai mình với mỗi gì giàu
lu dây dọn nhau họ luôn trong Minneapolis một trâu chỗ xa lu cùng hậu là một ba cho dây dọn nó giờ li cho dây dọn nó giờ đã chỉ. Yes, so a neighborhood association or organization, some are organizations, some are associations. They are a neighborhood 501(c) nonprofit organization that serves the particular neighborhood geographic area. And so they serve the residents who live there, the renters or homeowners. They also serve the businesses who are also in that community. And each neighborhood is unique, so those organizations are also unique, and they provide services and programming led by the community members in that neighborhood to be able to provide the services that are appropriate, programming, events, activities that are appropriate for that particular neighborhood. Với cái cho cầu họ nói với cho cầu họ ấy là hoa non-profit nó là cho chỉ số ý xì tế nè cho cầu họ nó là một ba cho tí này nhớ cho họ cho dây nó là cho khuyên dây nhớ cho họ lúa rồi nó là một ba đồ cho nên sáu chỉ lò cho nên vừa chỉ nhớ cho họ lò là cho nó qua lan luận cho họ lò tí nó là một ba đâu là mình tiền như thế cho là ba đâu là gọi là mua thế qua tàu thế dạ khổng là một bát chơi là như bát cho tin hành đó. Victoria, the kind of work and the kind of things that neighborhood organizations do, can you help us understand what kind of things they do to support the residents in the neighborhood? Victoria, Peter Patient, ticketing shot, show what you know, that your whole what your whole neighborhood association, or care, maybe sang, you whole. Yeah, so what neighborhood organizations they do. So like some of the services they have is that their neighborhoods where their homeowners are there and they need like they have older homes or residents who are lower income and have challenges needing to fix up their homes. Some of the neighborhood organizations then provide a programming like a home improvement loan, and they assist neighborhood residents with able to doing home improvements. Same thing happens with like potentially safety and security, that if neighborhood residents are saying that they need more safety within the neighborhood, so do events to where they get to know your neighbor events, which helps makes things more safety wise. They might do security rebates if you get like security cameras or other things to help upgrade your security. They may do some kind of getting together, doing a group of folks who do a walking patrol in the neighborhood. So you are able to kind of patrol your own neighborhood and know who's there. Those are some of the services and programs that neighborhoods can do, as well as events to bring folks together. Other services could be they may do like immunization clinics or different health related clinics. Just everyone is just different because each neighborhood's needs are different. Cho con hồ nó chạy là mua cho con là ua do xử lý nó do mua cho nó vừa vai vừa chạy tổng cả nhà là một bát kho cho chạy nữa mình giờ chạy là mua bán thì cho mua cho program là một bát cho nên đỡ họ là cho vai cho chạy theo là bá là và cho mỗi cho nhà là down payment cho nên là mình vừa chạy theo do thì lợi xã có mỗi kho là một hai sao cái nhá sáng là do có chỉ sau một kiện cho là có một kiện chỗ kho nhất cho họ cho tới nay nhất cho họ sẽ cho nó thì là mỗi kho hoặc security rebates nó thì do năng dụng thì cũng thay là cho nó và sẽ là họ mua cái như là một bát cho họ nó thì chỉ ta lên là xứ là xã có mua cái nhá sáng nhất cho họ cho là lúc sẽ cho là nhá cho nó thế chỉ mỗi cho nên là họ là một to những cái cái nữa và rồi ít buôn trên rồi là họ sẽ cho là nhá rồi đó là một sách sure cho nên là thì họ nhớ mua tây lúc cũng chưa được mua tây à đó chỉ我诶个么cho nên là sĩ sầu ok thế chỉ ta lên đó là ít cho là họ mua ít họ chơi rồi năng mua xa cũng chua for immunization nó một bát thì thái cũng cần là tụ kinh thế nhớ cho là cho gì cho nó sẽ lấy tốt cái bát chơi đi cả thì nếu mua tây giả không là một bát chơi cái tàu là đi đó. Victoria, help us understand, our listener understand, why should they consider getting involved in their neighborhood associations in the city of Minneapolis?
他的年纪个等下讲弄的是那的，为了家里的正经杭州佬，我讲年纪个等你真要弄中明年不是有出到多么工地，嗯，我好累了，要点把车了，要是叫 neighborhood association 了，叫我们把的了，这里真的。Yeah, so one of the great reasons to get involved in neighborhood association or organization is that the city of Minneapolis funds these neighborhood organizations that are represented, the 67 that I talked about. So with those funds, those are city funds that are being used to run the organizations. Therefore, you as city residents, the funds are for you, your services, your programming, to important for you to get involved. So you are making sure that you have a say as to what the funds are used for, what the organization should be focusing on, what the priorities are, making sure it represents your voice. So getting involved from volunteering or from joining a board, so you are doing the directing of where the services and programming and where the navigating, where the organization is going to go and how it's going to serve the community is really important. So these neighborhoods are community member led. So it's really important that neighborhood community residents get involved. So making sure that those funds are used appropriately and they are used in a way that makes the needs of your neighborhood. Giờ ấy khó kể chuyện chắn sắp lời là một cùng thôi giờ cùng hồ nó chứ giờ chở như thế là một xe đâu giờ cùng hồ nó giờ lo cho nó lúc rõ mình ép được nó nè giờ như thế nó giờ là một bát đó này là mình sẽ cái bát chỗ đó này là một sẽ chỗ để sẽ này tao cần cái bát trong đi trà này giờ chủ tao là một công ty cái này lúc xưa là cái nó này lúc xưa để sẽ này bồ đi trà thế tao tao cái bát lo là một công cho mua nó cái này sẽ bảo thế sẽ有么叫你现在市里家有了么把车路人人的鸟着好用的家thế là một sai số hay cái cho như thế nào mỗi cho là một sĩ thứ tốn đâu là một ba cho ta ta phải cái này tao phải cái ba nhất cho nên lúc này xong là Victoria, what kind of things can people who get involved with neighborhood organization, what kind of thing can they get involved with? What kind of projects, what kind of events are they opportunity for them to get involved in the on the board and and Black Party? Can you help us understand? Give us a sense of understanding so that our listener can understand whether or not they are able to participate. Kapag here cho they yang when it's good cha lo get involved in trong tế tôi một công tế đó cho neighborhood association nó là họ tôi một công tàu cho ya đã chỉ xử lý bị chữa thì nhớ họ cho lu board of director họ lu neighborhood association lo là ya cái và công trình họ lu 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 neighborhood association là ya thì cái kia thì chỉ cái tên cha cho lười ya ba cho cho cái nó ao hu để talk here bên chỉ cái tên cha tôi nó. Yes, so everybody has a talent or a gift or something they can offer to their neighborhood organization, to the residents, to their neighbors. You can get involved in community gardens. There's a ton of different community gardens around the city of Minneapolis that neighborhood organizations run. We need folks to know how to plant, how to harvest, how to educate other people. So if you have those skill sets, definitely come and teach and give your skill sets. If you want to come learn, as a way to also participate in different activities and community gardens and growing and food harvesting. Also, there are ways, as Michael, you spoke to, joining the board. Boards are the ones who do a governing all the organizations. So they are the governing board. And every neighborhood, because it's a 501(c) nonprofit, has to have a board of directors. So getting involved in neighborhood by running for the board and getting elected to the board, then you are a person who then will be responsible as the board to be able to direct where the neighborhood organization goes and where those resources are going. So it's really, really important to get involved with the board. We need really invested community members in your voices. If you're someone who likes numbers, board folks have treasurers and finance people. You can use those skills on the boards. If you're somebody who enjoys putting together events, you have an organizing mind, organized around different issues that are important to you and put events together. Or else just volunteer to show up. If someone just like to greet people and say hi and shake hands and you do events with kids and like to be around children, you could also assist with like family friendly activities. There's a variety of different ways to get involved in your neighborhood. So just kind of what do you like doing and then bring that to the table. It's a great way just to meet new people and meet friends and connect with other folks. So neighborhood organizations will take any and everybody because everybody has something to give.
nhớ cái phần nói cái khó ê tới nay cho lưng cho tụi nhà mua nhớ khó kể là包lại cái là kinh ua xử lý bây giờ cho dây cho và tế nhớ rồi bây giờ dây cho này giờ tới từ bao cho lô là bao là một đây đây rau lô là giờ là một khi nên cho nó lô chỉ tôi cũng tôi ấy tôi kia thế họ giờ họ đến đây xã giờ ấy tôi xã tôi cỡ là tới tôi cũng tàu tới xí thế chỉ ta lên được số trợ lý có hai mấy cái vậy tức là mình cùng thấy cho board nó để thế này cho giờ là một chưa sai sửa thì cho mỗi cho nhất xe xử lý trả nè giờ tại nên nhà lấy rồi nó chỉ mỗi cho nên là một chưa sai sửa cho nhất xe hoặc cho treasurer rồi là giờ cho sai sửa nhất xe finance giờ nên nhà là một ba rồi giờ là một nhà nó ít cái nhà khổng lấy cái cũng tranh tệ là chả nên là một ô tô tên tờ như này nhà tên năng này nhà hai lô số là này tôi nhà nó sắp bài năng lô là tôi chỉ là kia này giờ này nhiều không luyện thôi mình nhiều dầu lô là chỉ tôi cũng cho tên đó chỉ tạo lên là xí này xã là một bát sơ tôi chọn cái phải trái là cái nhà khổng nó chỉ mua là một bát tôi chọn nâng chỉ năng là này tôi cũng tàu tới xí thế nhớ được có nhiều đó chi số thế có nhiều đó chi là tôi cũng ở phần đời tôi十八十九可能一個頭一個幾種呢，要多先知頭嚟做啲呢。Victoria, how can people get on the board, and what does a board member do in a neighborhood association? Do you cho kế và gia đình tự nhiên nhẹ sa là một rau và ít board member đó lấy vô lý giải là thiết là một nhỏ tàu và ít board member đó cho lúc còn học thiết cho họ luyện được tu board member này nếu do họ dùng lý giải. Yeah. So each neighborhood holds board elections annually. So to get on the board, you need to run for a board seat. If each neighborhood has a various number of seats, some are very large boards of 15 members or above, and some are 5 to 7 board members. It all depends on the neighborhood organization and size, and everything's unique to that 5013C. But there's annual elections. So joining the board by running for elections, bringing your skill set. There's different roles on boards. There's like the board chair, the vice chair. Those are the heads of the boards. There's the treasurer who works the finances, the secretary who does a lot of the administrative type pieces, and then there's open seats that are other board seats that members can fill. Sometimes you can sit on the board for various different lengths of time, but through the city, we can't have board members spend more than 6 years consecutively on a board because we want to make sure that the board opens up for different energy for more residents to be able to participate. But through board elections is how you can join a board. And the board actually, what boards do is that they govern the organization. Your role is to be the governing body that leads the work for the organization to make sure it is adhering to the legal requirements that are needed for the finances and the taxes and nonprofits and accountability to the funding sources that they're getting, but also making sure that those things are meeting the needs of the residents. Tôi cho lú bộ là mua là lú bộ hồ là mua cái kho kể là lòng sai bà rồi cho tiếng nè đây là một theo qua tôi thông board member tới trong board thì mua legal chỉ lên trò sổ rồi tới chơi mua chỉ trò xa lên rồi chua khó cầu hậu nó chơi nhà sở nhà mua kể kể xuất sáng cho nhà cho nên cho kể này báo tôi kia tôi báo cho mua cho position xử lý tụ chia rồi rồi tụ nói chỉ là tụ bắt hàng chỉ mà tụ lòng bắt hàng rồi mà tụ tụ nhẹ rồi mà tụ chưa sai sửa tụ cho nó đỡ sau đỡ chơi chia rồi để chỉ đạo nên là sẽ chậm lần đầu cho trong này là chậm mà khi cho ý cho bố mẹ bảo là một cùng con ra cho tí xí thế để muốn đâu họ kể đây là một tổ họ mua nhớ được trong đó sẽ là họ là một quan để một lý trà mua ý cho cùng họ chờ lỡ nhá cho lỡ là một họ là thế là như là một quan lan rộng nhất cho họ thiết họ do để ít tu tín này nó nhớ cho họ luôn trong mình để bảo ít tu tín này do chủ tôi chỉ bù nhớ cha trâu lúc sống ok như là với thùng bò nữa
诶，我领导听你找到了，适合做了找啲呢，họ cùng là một ga là một ô tô thiết họ cho lúc lúc họ lựa chọn để cho bố nó chỉ đợi là một chữ sách sửa lúc cầu hậu để là một sách sửa cho hai tiền sẽ tên như thế này mới sĩ cái thứ tống trợ để họ kịp tống cả là cho được giờ cho tí này nhớ cho họ lúc sẽ chọn đợi cái ô trợ để cho cái của mày lấy chịu tàu là một ô Awesome material. I was looking at the city of Minneapolis neighborhood association get involved, and you talked about board elections. There's the opportunity like the Partnership Engagement Fund and Neighborhood Day. What is Neighborhood Day? I mean, if I live in a resident, if I live in the city of Minneapolis, and my neighborhood is having a neighborhood day, and I want to be part of it, what is it? Can you help us understand what is it? 我大家去睇咗電影好，有共好班諗住成好多 Minneapolis 就即係變咗你摸即係用嚟要咯，我哋 board member 咯，你估摸咗 partnership engagement fund 聽住睇嚟 neighborhood day 啲，我哋個睇是 neighborhood day 呢，要得去，要條要好多 Minneapolis 係錄咗咗的，摸 neighborhood day 要錄 neighborhood 啦，要錄啊，要咗要我啲睇出到 OK 呢，然後摸呢，要用嚟就聽你好八度要嚟就啊，撇到你自己等你就俾上。Awesome. Yeah, thank you for bringing up Neighborhood Day. That's very exciting. So, yeah, Neighborhood Day is a day, it's an annual day in the city of Minneapolis where neighborhood associations across the city, so there's 83 neighborhoods and 67 neighborhood associations, we encourage them to host an event or board election on that one day. And that day this year is May 3rd. This will be the fourth year in a row that we've done Neighborhood Day. So it's exciting. Each year we get more and more neighborhoods participating. It came as a council directive from the city council that they wanted to have all neighborhood organizations that the city of Minneapolis funds to have a day where they hold annual elections. And so that's what Neighborhood Day is. It's a day to hold your board elections. And if you don't hold a board elections, that's okay. We also encourage neighborhoods to have a day event that encourages residents to participate, get involved in the neighborhood organization. 1%, like 3% of residents are actually involved in civic engagement through the city of Minneapolis. So getting involved in a neighborhood organization, that is the ground level way of getting involved in civic engagement and be able to be the leaders of where those city dollars are going for your neighborhood organization. But some events that happen on Neighborhood Day are people do community cleanups. Some folks do a youth summit. We have folks doing music in the park. We have folks who, again, board elections. We have folks doing duck races. Some folks do a day of it's time to start planting the new community garden. So it's a day to start cleaning out the old garden day and doing rebirth, kind of refresh, rebirth. It's just a great day that all neighborhood organizations get the residents involved and then celebrate the wonderful work and the residents of the neighborhoods across the city of Minneapolis. họ nói thế họ trong cái trong trong sẽ có hai là một hai trăm này vừa hết để sau này giờ chủ sĩ trong lúc chỉ thì mình thiết bé nè nhưng mà gì chỗ bé lúc này vừa hết chỗ xa chỗ cộng hòa nhất chỗ hổ núi này vừa hết để nó thì do ít núi để bé xã gọi ta thôi chỗ này nhớ chỗ cộng hòa nó là mộtตัวเราคอยเก็บปอมบาโจเลยจำบ่นะแต่สิมันก็ชิตาวันนี้เราจะเตาเทียจะช่วยชงเลยเจยังมัวจะนั่งยังอินทีจะในเบอร์อะไรเนี่ยตัวกง到处เลยเทียที่น้อยเรา要จิลีเรา要เรามัวแต่ก็เกเราโอ้ยก็只là một bá đâu cho này cái chơi gọi là cái hay qua tàu cho nên mua xe là một cụm đồ thế làเขาใจnó chỉ là theo đi cho nên là theo đi tuần chỉ tàu là cho thấy cho rồi giờ thì giờ là chỉ qua có mónนู้น đã làm bỏ bả là biết sao cái là tan cho cộng hậu ấy nhớ cho lúc rõ nó chỉ tàu chạy như thế nó đỡ lên thằng Minneapolis là cái sao cái là mónนู้น là chưa sáng cho ítนู้น đồ lại là một ôi có cái cho nên tôi xin chỉ là để cho là một cho community clean up rồi đây là tôi ship bắt tôi là nó dễ cho lo để cho là họ mua cho youth summit cho đùa lo để cho là mua một cho những nó ở ban đùa tàu ban đùa tàu phơi lo những nó mua cái là một bát tu tích cái lo là giờ ít nữa những nó giờ cũng là hay kia đâu là ô cái cho tí này nhớ cho họ cho dễ cho nó tôi chỉ cũng tệ ok
Victoria, I thought I heard you say one of the events is duck races. Can you help us understand that? And what other events are happening this year? Cũng nói rằng cái sự thành cho ở đây là nhà là kia là nhà là thà ta tham gia đến gì thế chỉ ta lên đó cho cái lò gì xong nó này hay là rồi nhà gì thế? Yeah, so I can't remember right now what the neighborhood does it that does a duck race, but they do it every single year, and it's like this humongous event where they have ducks they put into like the river, and they do this whole duck race. I think maybe it was a lake, it was in Nokomis, and they do like a duck race with all these crafted ducks that are not real ducks, but like made Oh, up ducks, and they do this like fun engagement race type thing, but it gets the whole neighborhood and community out to do an activity. It's kind of an annual fun thing that they do. yeah. I was thinking Um, about the duck swim with the other all over, yeah, all but no, it's different not like an directions. actual, real ducks. It's like paper It's ducks and fun though. plastic It ducks. sounds really interesting. Yeah. I won't mind buying that duck and bring my duck over, but yes, sorry for the interruption. But that's what that is. They do that every single year. Um, and then you asked what other events are happening. Is that what your question was? Yes. What other Um, events are happening this year? this year, so Loring Park, Citizens for Loring Park is hosting a World Music Peace event in the park. They different musicians from all over the world coming to Loring Park, and community can come on out and listen to the different various world music, and it's a peaceful place and healing spot, and to celebrate different cultures. Um, there are some tool swaps where folks like do the gardening tool swaps that are happening. People like to do that. So if you come to a location, I think it's Falwell neighborhood, where they have all kind of they have tool swaps that you can come and bring. If you don't have tools to swap, you don't have to bring anything. You can just come get tools if you need something. So there's tons of different tools to help you with your gardening. They have plants, they have seedlings, they have folks who are really great with gardening and that kind of stuff to give you resources. So those things are happening. Let's see what else is happening. There's a few other things happening. I'm just trying to remember real quick what is going on. Board elections again are happening across the city. Oh, Bryn Mawr neighborhood is doing a festival of garage sales. Uh-huh. So the neighborhood gets flooded with, folks coming down to shop throughout the neighborhood, and residents all open up their garages and do garage sales for the neighborhood. What about Um, the farmers market? Yes, farmers markets are happening. So those where people can come down and get food that the neighborhood organization has grown, and sell to the community. Tingletown also is doing a garage sale. Um, Let's see. Oh, Lyndhurst is doing coffee and donuts. So it's a way of come on over, get to know your residents, get to know your neighbors. If you don't know who your neighbors are, come on out and have some coffee, some donuts, get to know each other. And that's how you build communities, by knowing who each other is, and then, becoming, friendly with each other, supporting each other. So various different events are happening across the city that engage folks. Youth summits are happening. So from youth to seniors to our elders down to kids, families, just variety of different events to come on out to get involved and celebrate the neighborhoods, what they're doing, and to get more folks involved and to join. It'd be great. Mhm. Come on Mhm. out. Awesome. Thì only của nó có hai chiếc thôi thôi mất cho là một chiếc sành thế à giờ cái khả năng biết mấy con sẽ chơi xong biết ua nhớ thật tại nó phải đây lo cho cái giờ được không mà sao khả năng ít thôi lo chứ sáng lo này tự nhiên cho nó chơi cho ở đây tiền cho oi là ua sư có là hai cha tiền lười giả thế mà lười giả nó chỉ biết ua thế nó chỉ nhớ cho tao Loring Park nó giờ ít họ mấy hoaเขาroad cancer nó giờ là mua cho nên nghề cho mình sẽ này tua cho lựa chọn chơi tua nè tôi thấy lựa chọn cái chơi tua này tôi được phải chơi tua họ tôi cũng qua tàu ban cho lần đầu music cho đỡ thế là ở tới họ kể tôi này tôi nhỏ ờ, ờ, bá cái bá tàu cho lợi thế tàu nó mà tàu họ hay năng lấy tua nhớ tàu họ thế Stalin đã xứ mỗi cái nhớ tàu họ phao vào neighborhood là mỗi cái chơi vậy có mua tới khủng ở tế thì có cho mua để nên ship bá ship lồng ship bảo này ship bảo tới khủng ở tế ở vào tế rồi rồi muốn cho cho nó rồi cho you lo ship rồi giờ để mua bá cái muốn sẽ cái bá lồng cho được thôi giờ mua cho tới cũng lồng lo nhớ cho tập brain mỗi cái chơi giờ cái chơi bây giờ mua mua cho garage sale cho nên sẽ tụi nó hiểu là mua
khi chỉ là khi là cho gọi là chỉ là mua lần là mua là tích khủng nhớ cho hồ sơ chỉ ta lên đó là mua tờ farmers market thế làว่า对什么闹钟那个闹天啊，好像nhớ được rồi có cái phần nhớ được rồi có cái nhớ phần đấy có là mất thọ mấy thằng farmers market nè thế lúc đó thì nuôi nuôi nên tôi bỏ bà nên tôi bỏ bà cho cho cái chơi đó là cho chơi ra đó giờ ít nuôi rồi tin nên tôi sẽ cùng ok tôi sẽ sâu ok cho lúa rồi cho lẩu rồi cho nên sẽ tổ tôi sẽ ok trong xe thì sẽ cùng ok. Victoria, I was looking at I was duck races at Kenosha County, and it looks really fun if that's something that could get going at our neighborhood association. So I'm just putting a smile on. She said, "Oh, neighborhood association more than my Victoria, how can people connect with their neighborhood association or participate in the neighborhood day? Can they just walk in? Can they just participate? If they see it outside the window that their neighborhood is having a neighborhood date, can they just come out? How can people connect and connect with you as well as our neighborhood association? Can you help us understand? 在你这个定专业的了啥？我的到了他们住了路公好人的人，我路上绕的其他人都没讲得到，路路啊 neighborhood day 呢，要来这里到晚的这都没讲是不到了，要来出到装备了，要来容易在好个他贴费是的。Yeah, so Neighborhood Day is for all residents. So yes, you can join in any neighborhood organization that is doing something. So it's free, it's open to the public. So you can join up, show up, great. We actually at the city NCR department, we put together a virtual map for folks to be able to click on to our neighborhood page. So you go to the NCR department neighborhood/neighborhood day, and that website will pop up. And then we are putting in the different activities that the residents are saying they're doing. It's not up and running yet. So if you look at it right now, but it's getting ready to be populated. And that shows you what's happening in your neighborhood. You can click on it, you can see pictures, you can see the event, you can see the time of the event, location of the event. It's really cool visual mapping of seeing what different activities are across the city. So that's a way for you to be able to find your neighborhood and see what they're doing, and then see what time it's happening and location, and go there and participate in the way that it works for you. Way to, again, our city website is it is go to the city of Minneapolis and is put in neighborhood day, and it will pop up our website talking about neighborhood day, and find your website, find your neighborhood on those events. You also can reach out to me directly through my email at victoria.balko@minneapolismn.gov, and I can share with you about neighborhood day or what's happening in your neighborhood, help you walk you through how to find your neighborhood organization and how to contact them directly. Um, but also, if you know your neighborhood that you live in, you can contact that neighborhood organization directly and ask them, hey, what are you doing for neighborhood day and how can I get involved? And that's actually a really great way for you to do so, because if they get more and more folks asking what they're doing, that will prompt that neighborhood organization as to, you know what, if we're not doing something, we need to do something because our residents are asking for us to do something. So yeah, directly reach out through websites, phone numbers. Like I said, our visual page will show you, but you also can contact your neighborhood directly and ask them what they're doing as a way to get involved. But it's free, open to the public, and you should get involved. Go see what's happening out here. Giờ cơ khó neighborhood day nó mà nếu giờ tôi ta thôi chân tính này nhớ cho hồ nè em nếu giờ tới xứ này khi tôi ta thôi cho làm mấy cái sản luôn NCR nó giờ bây giờ mua ý đại map bây giờ mua cho họ số họ cho nó phải họ website nhớ cho nó cho nên cái một cho bé họ Minneapolis city of Minneapolis website đó cho nên tàu hoặc neighborhood day nó cho sự cho nên như lọ lại thế nếu như khi đó này hay thì đó chỉ chủ sĩ thầu lúc sĩ hội tư lúc sĩ hội nhớ được phải chơi tư cho nênถ้าเลย包hay thì khó nó nếu chủ sĩ ta sĩ nó trong lúc sĩ hội nó nhớ được phải chơi nó chỉ ta lên nó sẽ là này thì tao cú thia này xa email tôi là cú tao Victoria Balko Minneapolis MN.gov là tao thia chỉ ta lên nó sẽ là này thì tao cái cho câu hỏi đó dân trái gọi là thayเลย包hay thì ô giờ thì biết chim bao đó chỉ ô rồi biết chim ba thì ô đó chỉ là前边主动把的去了么我呢，在那是动了了，要是了哈 website 目的到了了的呢，
给电脑给你做些你一样得着做了这多了没被省一就好，懂懂。Victoria, thank you so much for joining us. And I know you're super busy and working with all of these 68 plus neighborhood association coming out on Hmong Radio WXK. Greatly appreciate, love the information that you share with us, especially about the duck races. So thank you again. Enjoy the rest of the day. See you next time. And we're in office perhaps tomorrow. So All right. thank you so Thank you. much. Thank you for having me. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah,我做 play 到 Victoria 我正多講到說我做那都那比起他早下啲，如果我哋家啲講地道，那叫 neighborhood association 要輪到 Minneapolis。啲是當然我做到冇辦到才路。Thank you so much to Sister Ba for always excellent interpretation. Thank you so much. Have a beautiful, awesome the rest of the day. Take care. 你这个等于家叫冇得错，必须他们去做，还得有我的家庭工地当着都，从 Minneapolis 叫热热叫共好办的这个等家，好的要 Victoria，你要到从 Minneapolis，你要到 neighborhood support specialist，你要到好古路红干了，要被路红干顺干，或 neighborhood community relations department。กูตุสตงยาเจ้าอีออเปอชาออีเปสุนเจ้าอีออเปอชาออีเปสุนไมกูยาเปชอออเปวันวินาทีเจ้าอัลลอกูมัวออเปลอลูชาติผู้人这个等家的被梦的被少被好是动作呢，差点慢不的，都被要被วินาที。送到高几个，多珍重高丽波涛，多一路呀波涛乱，我不用花短几个字。喜爱他那个记得脸，莫做莫离莫渡莫记，争乱子里呀逃离，我个年农是照顾。三七左别张起个多，要不我说了女要变，那个对下距离逃，我不念我太多事。撒战要吹落跑，爹个爹不要红高照，儿朝暮花落土，光灯电话一响。一種日子啲人家就冇得穿一頭髮到整，咁你又 no Thursday 碌包嚟地背，有排那個錢，那必須他做的，有你家嗰啲工地當咗，我就工好巴啦，咪變成好lon中 Minneapolis，就熱熱的年樣啦，有lon中 Minneapolis 你摸啊，而就背路熱熱好lon中 Minneapolis，你摸早就下路 neighborhood association 啦，也就工好巴，你自己定下巴啦咪變成。
tapi si tanda Victoria nya ro talon trong Minneapolis Neighborhood Support Specialist nya ro NCR la Neighborhood Community Relations Department cái chat ở nu nọ đóเนี่ยสิก็ต้องจ่ายใช่ไหมยาเอาไปขอจะจังจังยา share ตัวนี้เลยยาเทตัวนี้ที่ยาลุ่นตรง Minneapolis ลู่Trans Equity Summit ยายาตัวนู Monday ลู่ยี่ลิติเก้าอี้ยาตัวต่อลู่McNamara Alumni Center นั่นนะทัดสินะยาเราต่อลุ่นตรง Minneapolis นะ其他领导给出的批了的，也个要到红中面也不是一个啥肉，我一度 board member 了，也一度要一度 board member 要到叫 board 是叫 commission 嘅，佢要做 apply 裝到到我哋路比例啲比較易，嗱路比例啲比較易呢，就咁到 city Minneapolis，也得個做是 computer 就收 city of Minneapolis，boards and commission 啊，就呢到，係一啲去個去包。是 computer 那就高户實動多了顧了到咁嘛 clear 個，添嘛八個 apply 做嚟到啲樣嗰啲，clear 個啲要學到有冇 apply 呢家一個學殺到人到apply 呢，你有呢家有冇到收穫咗呢 apply 呢種家呢，有好多實動的都要做一二倍二下二一倍順，做一二倍二下二一倍順。其他人都睇到呢，這個等於查到呢，說到啲要錄中 Minneapolis，或者 Severe Weather Awareness Week 呢，你tornado drill，你要睇下頭對冇或者其中做大做都其中那些，個有到我哋家，你要到中 Minneapolis，也要到好路 April 啦，也不老里地高呢，也你要一路 week 來下弄到要一路 week 比往啲高，你有冇叫 siren 啦，要叫我去把當咗。通不了路中面呢，不是贴到是那个点，也得觉得就路了呢，你有里家贴那个是的包诶，是的天把的呢，可能 all drills 呢，嘛你要那么八个有包的，路是个拿就觉得就路诶，就给那装的路中了，个有一台个库呢，个有八里家，呢可能要。贴到你几个地方是的，要让海那边 county 的贴路好到红海那边 county 话，龙中 Minneapolis 要到海那边 county， 也可能到中内叫牛子呢，要比公里，红龙 Minneapolis 路问题高，路不老里，那要路地高，路不老里那头，一定不要去分，我找到找等不要去分，因为我二号主要了，要二号贴个是的吧呢，也要做叫 sirens 了，要的叫我。把刀抓拉到谁的，你这个等于占要隆重体力保障。其他领导提到你这个等于占呢，的像我旁那个区呢，都叫명要隆重 Minneapolis 呢，了也都 mayor 要隆重 Minneapolis 呢，你叫给我你要把了么找那边被省科技考路，往中 Minneapolis 叫好骗的，你莫的二边也是真正xử理 community safety 和 police reform。cái cơ sở chỉ thì nó phải nhớ dùng chỉ cho mua lấy mua chun mua tiền mua phò thì cho tên mình cho làm việc sinh phò sĩ đó này chỉ có tên trả thì cái là một chỉ có tu chân sự cho cái ô lưu nhau trong Minneapolis họ thì all your affordable housing thì homelessness cái là một tí thái thì ba chùa cơ sở mua cái mua vật chất nhỏ thì có cho nên chỉ mua vật chất nhỏ này cái ba chùa này nhỏ họ từ thì là một ba rồi economic inclusion 和 recovery 了要的给拉落给那好个是的那么好，那么18个是你拖打这给把，也叫我哈，你写到这给去那去好我拉落呢，哎哟你家，了天里把的阿木落到了把到了的给拉落，个铁道弄得好，其他领导要 climate actions， 了要的个叫或者被鸟呢弄我把鸟弄成别不是咁样。湖贴火贴，可能用咗啦，未被成咗嘅我把咗把到有件解的到贴，有话有这贴，有路些热贴，对相对当时的要嘅，知道贴考个呢要用 good governance 呢，可能 good governance 呢係啲個幾咗我做個細學啦，未被成咗一個用一個把到啦未被成，ที่一個高用的呢，這個等陣。ก็อย่าหายหนึ่งตื่นแล้วก็มัวชัวตันทอที่ชิตาลินได้ก็เกจจิเชียแล้วมัวว่าป้าจัวเกป้าตัวเลยไปเสียงนอนี่ตื่นหลอนตื่นชัวน้ำเต้าเราไปเสียงเทียกินนอจูใช้ชัวก็ยอดที่เดียนะจะจะนอยอ
tụ trong mường là giờ tụ mayor nhau luôn trong Minneapolis mayor Jacob Fry nếu lúc họ phía cho xong opa nâng cầu chi nó để kia là cho nên choวันนี้我自己我给我第十年到话的这好论trong Minneapolis lúc nào biết thà cho cái ba chùa thiên cho neighborhood association là giờ cái yêu cùng cho cùng hậu rủi ro nhau luôn trong Minneapolis hay cho chúng tôi cho nên chỉ cái tình trạng nhau luôn trong Minneapolis cho lúc chat tới nó là giờ muốn chat tới cho nên chỉ cái tình trạng nhau hậu luôn trong Minneapolis để rồi đi cho lúc cũng rong sĩ thì ba tàu cho nhau tới sân đầu luôn trong Minneapolis là hay là rong thì sĩ họ cho chúng chỉ là một hai cho tiếc thì cho nên chỉ cái tình trạng nhau luôn trong Minneapolis et thọ cái sự chỉ kiến nó khá rong có và tận nu là giờ nu một chỗ in nhiều rong câu ra你少么就用，一套个是人去给那个人用，甚至多六年的用当中，所当做 WXK 一直就送古龙中，一直就送古龙中的Minneapolis program，要出错nu Thursday ที่一的路里，ที่ Thursday ที่八的路里，要的时候就那套二等的数，才八等的数，要到 WIXK 一直就送，ที่เราไป相天的定个路所当做，要龙中新跑。จะเกี่ยวกับลุนจงลุนจง Minneapolis เขาโปรแกรมหัวกูลุนจง Minneapolis กูลุนไปหัวไมค์กูจะสัญญาสัตว์ต้องจะอีออเปอชาอีไปส่วนอีออเปอชาอีไปส่วนมัวลุนละชินูรจะเกี่ยวกับกูลุนจง Minneapolis ชาวสิเดหูสัตว์ต้องตัวกูป้าจะชิดเต่าที่กูชิดป้อขึ้นเลยกูสุนที่เรากูมาเชียกับเต่าพอกี่ป้าจั่วแล้วมันก็ที่ก็เช่นตอนนี้ฉันชี้เกี่ยวกับการยาจงเป็นสิ่งที่ต้องจ่าชินชีโร่ลืมเนี่ยหรือ